Chào các bạn nha. Hôm nay mình sẽ thực hiện công việc là vệ sinh cái cùm thắng dĩa nè, cùm thắng dĩa tại nhà. Thì xe này là xe của mình. Thì mình cũng chạy được cỡ 30.000 km rồi. Trước đây thì mình hay vào hãng vệ sinh, nhưng sau này mình tìm hiểu thì công việc này có thể làm tại nhà dễ dàng. Với lại mình làm tại nhà thì mình cảm thấy mình làm kỹ hơn, mình làm vừa ý mình hơn. Thì cái vệ sinh thắng dĩa này nó cũng quan trọng lắm đó các bạn, tại vì nó tránh cái hiện tượng là bó cứng dĩa. Những cái ắc của nó mình tra dầu mỡ, tra mỡ bò đúng của nó thì nó trượt trên nhau được, nó trượt trong cái lòng ắc được, thì nó không có bị bó cứng dĩa, mà thắng nó cũng nhẹ nhàng. Với cái dĩa mà nó đã sạch rồi đó thì tăng được cái hiệu suất của cái thắng dĩa mình lên. Còn về phụ tùng mà các đồ nghề cần để làm vệ sinh thắng dĩa thì thông thường mỗi xe ô tô hãng đều có cho mình một cái bộ kích thân xe để tháo bánh. Thì ngoài ra một số dòng xe khác thì để mở được cái ắc thắng này thì cần phải có cái khóa, có cái chìa khóa, nếu mà nhớ không nhầm là khóa 10 hoặc khóa 12. Riêng đối với xe mình là xe Ford thì không có mở bằng khóa thường mà phải mở bằng cái con lục giác này nè. Mà con lục giác này là con lục giác số 7, con này mình phải mua riêng. Cái lục giác số 7 này trong cái bộ lục giác thông thường bán ở các tiệm bán thì không có số 7, chỉ có số 8 rồi tới số 6, số 8, số 10, không có số 7, nên mình phải mua riêng con lục giác số 7 này. Mỡ bò mà để cho ắc thắng thì mình có cái mỡ bò silicon. Cái mỡ bò silicon này là nó không có cái gốc dầu hỏa trong này, cho nên là nó không có làm trương nở cái cao su chụp bụi của ắc thắng. Nó giúp cho ắc thắng, cái cốt ắc thắng nó trượt ở trong cái con ắc, trượt tới trượt lui một cách dễ dàng hơn. Ngoài mỡ bò silicon thì mình có thêm cái mỡ bò đồng. Hai loại mỡ bò này đều có khả năng chịu nhiệt rất cao nha các bạn, có khả năng chịu nhiệt lên đến trên 1000 độ C thì thắng rất là nóng, cho nên nếu mà chịu nhiệt kém mỡ bò nó sẽ bị khô hoặc là bị chảy, khô cứng hoặc là chảy thành nước thì cũng không tốt. Cái mỡ bò đồng này là mình để vệ sinh, không phải vệ sinh mà để bôi vào cái mặt sau của cái má thắng để cho nó đừng có bị dính vào trong cái con heo, dính vào trong con heo thắng. Thì mình sẽ nâng xe mình lên, là tháo bánh xe ra. Thì cái công đoạn đó mình không quay nha, mình chỉ bắt đầu quay từ lúc mà mình bắt đầu tháo cái con heo thắng ra thôi. Thì mời các bạn theo dõi ha. Dỡ hai cái chụp bụi phía sau ra, xài con lục giác số 7.
chốt ách thắng ra. Đây là con heo thắng nè, piston thắng. Hai cái má thắng. Để xin má thắng còn với nhám. Chà với nhám hai cái má thắng, đẩy đi mấy cái bụi cũ. Dùng mình vệ sinh thắng của Safenico. Cái này là mỡ bò đồng nha quý vị, mỡ bò đồng này mỡ bò chịu nhiệt, chuyên dùng để vô những cái vị trí của thắng dĩa. Chét mỡ bò vào cái lưng của má thắng luôn để chống dính. Mỡ bò má thắng bên vị trí piston nè. Giáp vô lại. Đấy. Rồi. Hai cái ắc thắng thì mình sẽ dùng mỡ bò silicon. Đây. Đây là mỡ bò silicon, nó không có thành phần dầu, nó không có làm nở những cái cao su chỗ ắc thắng. Bôi một lớp vừa phải lên cái cốt ắc thắng. Vị trí này nó sẽ trượt đi cái lớp mỡ bò cũ.
vỏ bò mới. Ráp vô lại thôi. Chuột nó cắn cái gì á. Xong vô lại cái cọng dây kẽm. Hoạt động chân chu nha các bạn. Mấy miếng mỡ bò vô trong mấy cái chảo bánh xe nè cho nó đừng có bị dính. Này, vậy là xong cá bánh xe vô. Rồi, hello, chào các bạn. Thì sau khi mình vệ sinh ắt thắng xong rồi mình làm một chuyến đi về quê với vợ. Mình cảm nhận là cái thắng rất là nhẹ nhàng, đạp rất là nhẹ nhàng và nó cảm giác cái chân đạp nó êm ái các bạn, nhẹ nhàng và êm ái lắm chứ không có hơi sượng sượng lúc trước. Thì với một phần nữa là mình sẽ an tâm là mình không có bị bó cứng thắng. Đó, thì cái video clip của mình đến đây là hết. Các bạn xem có gì thắc mắc thì cứ comment bên dưới giùm mình ha. Nếu mình trả lời được thì mình trả lời. Rồi, tạm biệt các bạn nha.